Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Tiêu Tiêu HH3D. Ở cuối tập 81, sau khi Vương Lâm đến Chu Tước Quốc, anh ấy đã ngay lập tức bước vào trận chiến khốc liệt cùng Hồng Điệp. Lúc này, bị ý cảnh tuyệt tình của Hồng Điệp giam giữ, Vương Lâm nhìn cảnh tượng người thân bỏ mạng dưới chân mình mà lòng không khỏi đau xót. Ở bên trong ý cảnh, Hồng Điệp nhân cơ hội Vương Lâm rơi vào tuyệt vọng thì nàng đã liền ra tay, một kiếm bổ về phía trước. Đáng tiếc, đúng vào lúc ấy thì Vương Lâm tỉnh lại rồi phá tan một kiếm đó. Làm xong, anh ấy nhìn Hồng Điệp, thanh âm vang lên nói: người tuyệt tình cũng khó giải thoát khỏi sinh tử luân hồi. Tình cảm trên thế gian sao có thể nói tuyệt liền tuyệt, nói đoạn là đoạn. Dứt lời, Vương Lâm liền kết ấn, bàn tay chỉ lên bức tranh luân hồi của mình. Ngay lập tức, bức tranh phát ra hai luồng ánh sáng đen trắng, hóa thành một bàn tay chỉ thẳng về phía Hồng Điệp. Nhất thời, ý cảnh liền khiến hai thân ảnh của Hồng Điệp rung lên. Sau đó, phân thân của nàng cũng liền tan biến, bản thể vì vậy cũng thổ huyết. Thế nhưng, cô ta lại cảm nhận được một chút gì đó đột phá trong ý cảnh. Thế vậy, Vương Lâm không lưu thủ, cấm phiên lại một lần nữa xuất hiện trong tay, rút ra một thanh trường thương, anh ấy phóng về phía trước. Trong khoảnh khắc trường thương chuẩn bị đánh tới, thì người khổng lồ băng lại từ đâu xuất hiện, chắn trước người Hồng Điệp đón đỡ cho nàng một kích. Uỳnh một tiếng, người khổng lồ băng bị phá nát, thân ảnh Hồng Điệp bay ra, trên miệng thổ huyết, tình cảnh y hệt với tiên giới hôm đó. Tuy nhiên, ngay khi cô ta định lấy lại côn cực tiên thì không kịp, nhìn thấy đồ tốt, Vương Lâm đã đi trước một bước. Rất nhanh, cầm tinh kiếm đánh ra vài đạo công kích ngăn cản Hồng Điệp lao tới, Vương Lâm liền dùng tốc độ nhanh nhất lao tới chỗ cây roi kia và lấy nó. Tới đây, Hồng Điệp thấy Vương Lâm đã lấy được thứ kia thì lạnh lùng nói: trên côn cực tiên có ấn của Thiên Ngọc Tông, người có lấy cũng không thể dùng. Nghe vậy, Vương Lâm nhìn cây roi trong tay thì phát hiện Hồng Điệp nói đúng, thế nhưng ngay lập tức anh ấy liền cất nó đi. Còn ở phía trước, Hồng Điệp chưa thua, cô ta rất nhanh đã xuất ra 4 đạo thân phận tương đương với tứ linh của mình. Sau đó, cô ta quát lớn nói: Tứ linh sát trận. Dứt lời, Hồng Điệp liền quay đầu bỏ chạy. Thấy vậy, Vương Lâm lao theo truy đuổi thì liền bị tứ linh ngăn cản. Không chậm trễ, từ trong cấm phiên, Vương Lâm lại tiếp tục lôi ra cây trường thương sắc nhọn phóng về phía tứ linh. Làm xong, anh ấy lại lấy ra tượng gỗ, dùng ý cảnh trong nó bao phủ tứ linh lại. Đến đây, Vương Lâm đã khóa được tứ linh vào bên trong. Nháy mắt sau, anh ấy đã liền bay tới rồi bắt lấy kim linh. Tiện tay, Vương Lâm cũng khóa chặt mộc linh, khiến nó không thể chạy được. Sau đó, hắn không để ý tới hai con vật còn lại mà thân mình khẽ động, nhanh chóng hướng về Hồng Điệp phía xa truy kích. Tuy nhiên, Hồng Điệp không cam chịu, rất nhanh vừa chạy, trên miệng nàng vừa quát lớn nói: Kim linh, bạo! Dứt lời, kim linh trong tay Vương Lâm phát nổ. Trúng một đòn này, Vương Lâm thân hình trực tiếp ngã xuống. Ngay sau đó, bàn tay anh ấy lại bắt đầu kết thành thủ ấn, trên miệng quát: Hồng Điệp, bỏ mạng ở đây đi! Lời Vương Lâm vừa dứt, một thương mang theo khí tức khủng bố liền phóng về phía Hồng Điệp. Tới đây, Hồng Điệp liều mạng, cô ta quát lớn nói: Tam linh, bạo! Lời vừa dứt, Hồng Điệp định tự bạo thì bất ngờ công tôn phá xuất hiện. Sau đó, người kia liền hóa giải đòn tự bạo tam linh của Hồng Điệp, hất nhẹ tay, mũi thương của Vương Lâm cùng thân hình anh ấy liền bị hất văng ngược về phía sau. Tới đây, gã kia nhìn Vương Lâm nói: Tăng Ngưu, ngươi thắng rồi, đi tới Chu Tước Sơn sẽ có người an bài cho ngươi. Dứt lời, ông liền hướng về phía tam linh thu về. Tuy nhiên, khi mộc linh bay ngang qua, Vương Lâm liền dùng tiên kiếm chém ra. Ngay lập tức, tam linh liền rớt xuống rồi bị Vương Lâm thu lấy, đem vào túi trữ vật. Thấy vậy, công tôn phá gần giọng quát: Ngươi thật to gan! Hành động vừa rồi coi như là đoạt chiến lợi phẩm, lần này lão phu không truy cứu, nhưng nguyện vọng của ngươi sẽ hủy bỏ. Nói xong, lão liền thu hai con linh vật kia lại, rồi dung nhập vào mi tâm Hồng Điệp. Nhìn lão, Hồng Điệp hành lễ nói: Tạ ơn trưởng lão. Nghe thế, lão kia không đáp mà nhìn Vương Lâm lạnh lùng quát: Đưa côn cực tiên ra đây. Phía xa, nhìn lão ta, Vương Lâm không cam lòng mà phải giao thứ kia ra. Xong xuôi, lão liền dẫn Hồng Điệp đi qua cánh cửa kia. Tuy nhiên trước khi đi, Hồng Điệp vẫn liếc mắt nhìn Vương Lâm quát: Lần sau, ngươi sẽ phải bỏ mạng. Thấy vậy, Vương Lâm cũng chậm rãi theo sau. Tuy nhiên, sau khi phóng người qua cánh cửa kia, Vương Lâm lại thấy ở bên ngoài đã không còn ai hết. Giờ khắc đó, chớp mắt Vương Lâm chỉ còn lại một cái tế đàn mà thôi. Không chần chừ, Vương Lâm ngay lập tức đi vào trong đó rồi biến mất. Thời gian qua đi, không lâu sau, ở tại bên trong một gian mật thất, bất chợt xuất hiện hai đạo thân ảnh khá quen thuộc. Nhìn kỹ lại, ở đó xuất hiện nữ tử lúc trước Vương Lâm đã gặp, đó là Liễu Mi cùng một tên nam nhân đang tu luyện. Sau đó bên trong mật thất, lão già sư huynh của Vân Tước Tử giống người em của mình Y Đúc xuất hiện. Thấy ông, Kiền Phong liền từ trong tu luyện tỉnh lại rồi hướng quyền về phía lão nói: Kiền Phong tham kiến lão tổ. Nghe vậy, sư huynh của Vân Tước Tử đáp: Hồng Điệp đang ở trong mật thất, người hãy đem linh lực cùng ý cảnh của nó cắn nuốt đi. Người hãy nuốt lấy ý cảnh của nó, bên trong tuyệt tình ý cảnh có rất nhiều thứ tốt đối với ngươi. Lão tổ, không biết bản lĩnh của Tằng Ngưu bây giờ có thể tiếp được một chiêu chứa một thành tu vi của ta không? Nghe vậy, lão sư huynh của Vân Tước Tử không đáp. Thấy thế, gã Kiền Phong tự lẩm bẩm nói: Trừ ta với sư muội, danh hiệu Chu Tước không thể dành cho người khác. Dứt lời, hắn liền rời đi. Cùng lúc đó ở một gian mật thất khác, Hồng Điệp sau một hồi tu luyện thì chợt ho khan một tiếng rồi mở hai mắt, mang theo vẻ băng lãnh, nàng quát: Tăng Ngưu, lần sau ta nhất định sẽ lấy mạng ngươi.
Thế nhưng đúng vào lúc ấy, Kiền Phong đi tới, thanh âm vang lên đáp, để ta thay ngươi hoàn thành tâm nguyện này. Nghe vậy, Hồng Điệp giật mình, thế nhưng chưa để cô ta kịp hành động thì người kia đã lao tới. Sau đó, hắn ta liền điểm vào mi tâm của Hồng Điệp một cái. Tới đây, Hồng Điệp chỉ biết giãy giụa mà thôi. Bên cạnh, Tinh kia ghé sát vào tai Hồng Điệp nói, ta muốn ý cảnh và tiên thiên tứ linh của ngươi. Lời vừa nói ra, Hồng Điệp mặt liền biến sắc. Ở phía xa, nhìn Kiếm Phong hành động, gã sư huynh của Vân Tước Tử liền gọi Liễu Mi tỉnh lại. Sau đó, ông ta nhìn Liễu Mi nói, Liễu Mi, hàng nghìn phân thân của ngươi đã rải khắp các nước để tu luyện. Ngày đó, ngươi có phân thân ở Huyền Đạo Tông, ngươi nhớ tên Vương Lâm không? Đệ tử có một chút ấn tượng không sâu sắc lắm. Nói cho ngươi biết, tên tàng ngưu đó chính là Vương Lâm. Nhẽ ra kẻ mà ta chuẩn bị cho ngươi chính là Chu Giật. Kẻ này có si tình ý cảnh mà thế gian hiếm thấy, đáng tiếc hắn ta đã mất tích ở tiên giới. Hôm nay, ngươi hãy xuất quan, ngươi và tên tàng ngưu kia sẽ sớm gặp nhau. Khi ngươi tiếp xúc với hắn, nhất định phải lưu lại thân ảnh bên trong đạo tâm của hắn, lấy người này làm lò luyện. Đến khi ý cảnh của ngươi đại thành là lúc phá lò, sinh tử luân hồi ý cảnh của hắn cũng sẽ bị ngươi nắm giữ. Từ đó, ngươi so với Phong Nhi càng có nhiều cơ hội hơn để tiếp nhận danh hiệu chủ tước. Nghe vậy, Liễu Mi cũng gật nhẹ đầu. Nói xong, lão nhìn xuyên qua mật thất rồi truyền âm về phía xa, nơi Chu Tước Tử đang ngồi nói: sư đệ, trong 4 người ngươi chọn, Tàng Ngưu là kẻ yếu nhất, ta sắp đặt như vậy, chắc ngươi cũng không để ý chứ? Lão phu sắp sửa lại bế quan, hy vọng lần tới xuất quan, ngươi sẽ thành công. Lời này vừa nói ra, thân hình cả hai cũng liền biến mất. Còn Liễu Mi, sau khi lão tổ rời đi, cô ta mới đứng dậy. Bất chợt, cô ta nhớ lại hình dáng Vương Lâm năm đó rồi lẩm bẩm nói: đúng rồi, hắn là người năm đó có đôi mắt sáng ngời nhất. Không ngờ hắn lại lọt vào mắt lão tổ, người này quả không đơn giản, lưu lại thân ảnh bên trong đạo tâm của hắn, việc này không khó, chỉ có điều làm như vậy có đúng không? Nói xong, ánh mắt Liễu Mi lộ ra một vẻ bối rối. Đúng vào lúc đó, Kiền Phong đã dẫn theo Hồng Điệp như một con rối ở phía sau đi tới. Nhìn Liễu Mi, hắn hỏi: sư muội, có phải sư muội muốn xuất quan không? Người phía sau ngươi là Hồng Điệp sao? Hồng Điệp đã không còn, đây là người hầu lò luyện của ta, tên gọi là Tuyệt Tình. Nghe thế, Liễu Mi khẽ liếc nhìn hai người này một cái, rồi liền bỏ ra bên ngoài. Nhìn theo bóng dáng cô ta, Kiền Phong lộ vẻ tà dị nói: sư muội, sớm muộn gì cũng có ngày ngươi trở thành người hầu của ta. Lời của hắn ta vừa dứt, khoảng không cứ thế qua đi. Tại một tòa thành nhỏ, lúc này lão Vân Tước Tử đang gặm chân gà rồi lẩm bẩm nói: sư huynh, người đã đấu với ta cả đời, chẳng lẽ gần đến lúc tạ thế mà vẫn muốn tiếp tục đấu hay sao? Danh hiệu Chu Tước, năm đó ta thua, nhưng không phải ngươi hơi quá đáng sao? Tên Vương Lâm này, nếu hắn có thể sống sót từ tiên giới trở về thì chính là người mà ta chọn. Nếu ngươi lấy mạng hắn, ta sẽ lấy mạng Kiền Phong. Sư huynh, ta muốn xem đệ tử của ngươi cao tay, hai người ta lựa chọn tốt hơn, đảo ngược tình thế mới là hứng thú. Nói xong, lão ta tiếp tục gặm chân gà thơ thẩn. Khoảng không cứ thế qua đi. Lúc này, Vương Lâm vẫn đang ngồi tu luyện. Một hồi lâu sau, anh ấy bất chợt mở hai mắt, rồi khẽ lẩm bẩm về thương thế của mình. Tuy nhiên, đúng vào lúc đó lại có một người đi tới. Sau đó, lão ta cười cười nhìn Vương Lâm nói: anh bạn trẻ Tàng Ngưu, tại hạ là tông chủ Tuyết Vực Quốc Lý Nguyên Phong, hôm nay ta thay Hồng Điệp lấy tính mạng của ngươi. Thấy lão quái anh biến mất trước mắt, Vương Lâm giật mình, ngay lập tức anh ấy liền quay đầu bỏ chạy. Thế nhưng khi anh ấy vừa lao đi thì phát hiện nơi đây đã bị giam cầm. Nhìn Vương Lâm như vậy, lão kia khẽ cười nói: tiểu tử, để đề phòng ngươi chạy trốn, ta đã vây kín nơi này, không có khe nứt không gian nữa, tinh la bàn của ngươi coi như là thứ bỏ đi. Nghe được thanh âm này, Vương Lâm giật mình, mặt liền biến sắc. Và liệu rằng tiếp theo đây, Vương Lâm sẽ gặp phải nguy hiểm gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!